Hôm nay chúng ta cũng đi đến một cái dạng toán tìm xy. Ở đây thì chúng ta có một bài toán cũng khá hay. Tìm xy thỏa mãn các điều kiện sau. X cộng 2 chia hết cho y. X bằng 3y cộng 4. X cộng cho 3y là bội của 10. Đây là bài toán cũng khá hay đó các bạn. Rồi, bây giờ mình vẽ bài toán này nha. Xuất phát từ cái biểu thức ban đầu này, ta có x cộng cho 2 mà nó chia hết cho y, thì từ đây mình suy ra cái gì? Mình thế giá trị x vô. Như vậy thì đây là 3y nè, cộng cho 4 cộng cho 2 chia hết cho y. Mình suy ra tiếp nè, 3y nè, cộng cho 6 nó chia hết cho y. Nhìn vô đây các bạn thấy nè, rõ ràng á, là 3y nó chia hết cho y rồi ha. Như vậy thì 6 sao nó phải bắt buộc nó phải chia hết cho y để nó thỏa mãn cái tính chất là gì? A mà chia hết cho B, C chia hết cho B, thì suy ra cái gì các bạn? A cộng cho C nó phải chia hết cho B. Bây giờ mình đã có cái điều này rồi thì cái điều này bắt buộc nó phải có, nên nó mới tồn tại được cái biểu thức này nha. Mà cái đó là cái đề bài người ta cho mình. Hay nói cách khác, y chính là ước của 6. Như vậy thì y mình sẽ có mấy giá trị gì? Từ đó mình suy ra y thì nó sẽ thuộc giá trị gì đây? Ước của 6 bằng nhiêu? 1 nè, 2 nè, 3 nè, 6. Những giá trị âm đó thì mình bỏ, bởi vì y thuộc anh lập. Rồi từ đây mình tiến hành lập bảng. Giá trị y, giá trị x nè, giá trị 3y, giá trị x cộng cho 3y ứng với y bằng 1, 2, 3, 6, 1, 2, 3, 6. Y bằng 1, y bằng 1 ở đây thì là bao nhiêu? X bằng mấy? 3 cộng 4 bằng 7. Y bằng 2, 3 nhân 2 là 6, 6 cộng 4 là 10. Y bằng 3, 9 cộng 4 13. Y bằng 6, 18 cộng với lại 4 thì nó ra 22. Rồi bây giờ tiếp tục cái giá trị 3y. 1 thì đây là 3, 2 thì là 6, 3 là 9, 6 thì đây là 18. Mình cộng cái giá trị là x cộng y, ở đây là 10, 16 nè, 22, 40. Rồi bây giờ mình tiếp tục là cái điều kiện này là bội của 10. Như vậy thì sao?
con số tận cùng nó phải là con số 0. Ở đây mình lấy giá trị này ứng với giá trị dưới đây, cho nên mình kết luận vậy với x bằng 7, y bằng 1, 2, x bằng 22, y bằng 6 thì thỏa mãn đề bài. Bài này khá hay đó các bạn. Bài này đó là mình làm theo cái dạng mà đơn giản nhất để mình nắm được cái cách giải của cái dạng chuyên đề này. Khi mà các bạn đi thi á, bên các thầy cô á, chỉ cần biến tấu ra một chút xíu thôi thì các bạn thấy cái dạng bài này nó cực kỳ khó. Thành ra là các bạn phải nắm vững cái dạng căn bản này để từ đó các bạn có thể là giải quyết mấy cái bài khó hơn. Rồi, bài học của chúng ta hôm nay đến đây kết thúc. Chào các bạn.